Chào các anh chị. Thì bữa nay tôi nói với các anh chị về vấn đề nhân quyền. Thì trước mắt á, thì tôi vừa mới kiện toàn xong cái bộ luật gọi là luật mại dâm với luật cờ bạc. Là chủ yếu là chúng tôi mở tự do là thoáng luôn, như ở thế giới tư bản là chúng tôi mở những đặc khu. Còn ở trong đất liền á, là chúng tôi không có cho cờ bạc. Muốn cờ bạc á, thì ra đặc khu. Còn muốn mại dâm á, thì ở ngoài đặc khu cũng có, tức là cho đó tự do. Còn ở trong đất liền á, là chúng tôi hình thành những hợp tác xã, tại vì ở trong đất liền chúng tôi cấm cũng không được, tại vì quá trời nhiều đông rồi, chỗ nào cũng có. Thì chúng tôi hình thành những hợp tác xã và chúng tôi không có thu thuế, mà chúng tôi chỉ thu cái tiền gọi là cái tiền kiểm định sức khỏe định kỳ, tức là cái tiền mà đi kiểm tra sức khỏe định kỳ đó, là chúng tôi chỉ thu cái tiền đó thôi, chứ chúng tôi không có thu thuế. Đó là hai hai cái lực đó mà sau này là sẽ hình thành. Còn cái vụ mại dâm ở trong đất liền á, là chúng tôi không có cho thành lực, chúng tôi không có truyền thông rộng rãi, nhưng mà vẫn tồn tại trong đó mà chúng tôi không bắt. Nhưng chúng tôi chỉ giám sát thôi và chỉ yêu cầu là kiểm định sức khỏe, tại vì tránh tình trạng mà lây lan những cái bệnh xã hội đó, thì buộc làm trong vòng 3 tháng là phải kiểm tra sức khỏe một lần đó. Còn những ai bị bệnh xã hội thì loại ra khỏi cái bộ máy đó. Nếu mà mình cấm người ta thì người ta làm lén thì cũng vậy à. Thì mình không thể nào mà cấm được, buộc lòng mình phải cho người ta làm, nhưng mà mình không được tự do, mình không cho tự do như những nước tư bản, chỉ có những đặc khu thôi. Những đặc khu thì cũng như vậy thôi, tức là những đặc khu thì có lực, nhưng mà vẫn hình thành những cái hợp tác xã giống vậy thôi, rồi chúng tôi giám sát và chúng tôi bắt phải kiểm tra sức khỏe định kỳ, chứ chúng tôi không có thu thuế. Mà nếu mà chúng ta thu thuế ở cái ngành đó thì nó gọi là nó hơi gọi là nó không có phù hợp với đạo đức một chút đó. Phải chi mà kinh doanh về này kia thì mình thu thuế được, còn cái ngành đó thì tôi không có thống nhất cho thu thuế. Tức là tôi nói ở cái thế giới cộng sản thôi, tức là tôi đang chỉnh là như vậy. Tức là tôi chỉ du nhập một phần của các anh chị thôi, giống như mình đóng phim đi, thì bên Nhật Bản á, với bên thế giới tư bản á, họ đóng phim set, họ đóng phim cấp 3. Còn bên chúng tôi á, là không đóng phim set, mà chỉ đóng phim cấp 3 thôi, là chúng tôi đầu tư chuyên nghiệp luôn, đóng thành những bộ phim đó là phim cấp 3 đó, chứ chúng tôi không có đóng phim set. Còn tức là chúng tôi đã mở cửa, đã thoáng hơn cái thời của ông Các Mác với Lenin rồi. Tức là chúng ta chấp nhận và chúng ta dung hòa và chúng ta kìm kẹp. Còn ở bên thế giới tư bản là họ tự do 100%, họ không có kìm kẹp đó. Rồi để tiếp tục đó là tôi nói tới vấn đề nhân quyền. Thì hồi ngày hôm qua tôi mới mua cái áo của người Nhật. Cái áo bạn cũng rất là đẹp, mà để video clip sau thì tôi sẽ giới thiệu cái áo đó. Rồi bây giờ trong phòng có nhiều người quá nên tôi đi ra ngoài hành lang tôi ngồi. Tiếp tục là tôi nói về vấn đề nhân quyền. Ở đây á, là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam á, là chỉ có một đảng thôi, nhưng mà chúng tôi là tập thể làm chủ. Tức là những người dân trên nước Việt Nam á, là đều có quyền có ý kiến về chính trị. Chỉ duy nhất một chuyện không có chấp nhận đó là đa đảng đa quyền thôi. Tức là người nào mà ra cái ý kiến đó là chúng tôi không chấp nhận. Ở đây không phải một mình anh tôi, mà là tập thể không chấp nhận cái chuyện đó, mà người ta lấy theo số đông thôi, người ta lấy theo số đông thôi. Tức là anh biểu quyết ví như 100 triệu dân đi, thì hầu như 90 triệu người ta đã chấp nhận một đảng, thì còn có 5-7 triệu còn lại thì không có làm được cái gì đâu. Tức là mình ở đây là mình tranh đấu mang cái tính dung đắp, chứ không phải là mình tranh đấu mang cái tính xuyên tạc, mình đè đạp nhau. Còn những anh chị mà Việt kiều á, vẫn được quyền có ý kiến chứ không phải không. Khi mà chúng ta bắt đầu thống nhất dân tộc rồi đó, em tôi ở ngoài đó mà đó, em tôi đang ở Hàn Quốc mà, là một người Việt kiều đó, là sẽ gặp các anh chị. Lúc đó các anh chị muốn ý kiến gì đó thì các anh chị cứ nói. Ở đây chúng tôi chấp nhận cho ý kiến, tức là chúng tôi có nhân quyền chứ không phải không có, nhưng mà chúng tôi không có cho đa đảng, tránh cái tình trạng mà lộn xộn nội bộ, phải không? Phải chi mà các anh chị có ý kiến tôi chấp nhận, nhưng mà các anh chị không thể nào mà đại diện cho một thế lực khác để mà gọi là gây rối nội bộ chúng tôi thì không được. Đó là chúng tôi kìm kẹp ở cái đó, tức là chúng tôi vẫn mở cửa nhưng mà vẫn kèm kẹp. Thì cũng giống ngày hôm qua tôi nói với các anh chị thôi, ví như con các anh chị 16 tuổi đi, các anh chị cho tự do quá, vì con các anh chị thì vô tư rồi đó, mình không nói rồi đó. Nhưng mà lại những thành phần nào đó, những thành phần mà
xấu gì đó, họ lôi kéo thì như thế nào? Thấy không? Lúc đó các anh chị nói cũng không có được đâu, buộc lòng các anh chị phải kèm lại một chút. Mà ở bên chúng tôi là tầm là khoảng 23 tuổi trở lên là chúng tôi mới buông cho tự do. Và trong cái khoảng thời gian mà đào tạo đó là chúng tôi rất là khắt khe cái chuyện đó. Tức là chúng tôi sẽ dạy đầy đủ để cho sau đó những cái lứa trẻ bước ra đường rồi đó, bước ra đời rồi đó, là hầu như nó đã nắm được tất cả những cái cốt yếu của cuộc đời này rồi nó mới bước ra đó. Chứ chúng tôi không cho tự do sớm quá. Thì ở đây tôi nói thôi, chứ còn cái chuyện mà các anh chị có áp dụng hay không đó là cái chuyện của các anh chị. Không, ý là tôi nói cái chuyện bên thế giới vô sản của chúng tôi là làm như vậy đó. Tức là chúng tôi vẫn tự do nhưng mà ở một cái chừng mực nhất định. Chúng tôi vẫn cho mại dâm chứ không phải là không cho, nhưng mà ở trong một cái chừng mực, trong một cái sự kiềm chế của chúng tôi, chứ không phải tôi bứt dây thả tốt như bên nước Mỹ. Thậm chí ở bên thế giới tư bản họ còn thu thế cả cái nghề mại dâm, tức là đi đứng đường mà phải đóng thuế. Nó nói chung là nó theo tôi á, thì là nó gọi là mất đạo đức. Tại vì người ta là làm cái nghề đó là người ta đã lâm vô một cái hoàn cảnh gọi là bó buộc rồi, mà người ta giống như là mình lấy tiền ở trên gọi là da thịt của người khác á, thì tôi không có thống nhất cái chuyện mà thu thế cái ngành đó. Thì tôi cũng khuyên các anh chị là nên bỏ thế cái ngành đó đi, các anh chị chỉ kiềm chế lại thôi, chứ mình không thu thế cái ngành đó. Tại vì bây giờ chính phủ cổ phần khắp nơi, chính phủ ra làm ăn khởi nghiệp với người dân, chính phủ đã có quá nhiều tiền rồi, chính phủ thu thế ngành đó làm gì giờ? Cái ngành đó nói chung là người ta nghèo khó, người ta túng quẫn, người ta mới đi đứng đường thôi, chứ có ai mà muốn ra đó mà đứng đâu. Tại vì mình không thể nào mà mình thu thế người ta nữa, tức là mình làm người ta đã khó, bây giờ nó càng khó hơn, phải không? Người ta phải ăn nằm với người khác, rồi những cái rủi ro chi, rồi những cái rủi ro đó khi mà người ta đi với một người xa lạ đó, rồi người ta chở về nhà đó, cũng có nhiều người á, rồi sau khi mà qua đêm xong rồi họ xô xuống lầu luôn đó, có nhiều cái chuyện đó, hoặc là họ đánh thuốc mê, nhiều lắm, phức tạp lắm các anh chị, chứ không phải là dễ ăn đâu, không phải là dễ ăn lấy được tiền đâu. Bởi vì tôi không có thống nhất cho thu thế cái ngành đó, tức là mình làm gì nó cũng phải có một chút gọi là tính nhân văn, nhân đạo ở trong đó, chứ không phải là mình bứt dây thả thuốc. Thì cũng giống như mình nâng đỡ cho những người vô sản thôi, là nó có mang một chút tính nhân đạo ở trong đó. Dạ, ở bên đây là chúng tôi hoàn toàn có nhân quyền nha các anh chị, nhưng mà chúng tôi rạch rồi thôi. Tức là như những cái tôn giáo đi, là chúng tôi không cho phép họ nói chuyện chính trị. Tức là anh họp tôn giáo, anh nói chuyện đạo đức, anh nói chuyện cứu nhân độ thế, anh nói chuyện về kinh Phật của các anh đó, hoặc là anh nói chuyện về giáo lý đó, thì tôi ok. Tôi không cấm mấy cái chuyện đó, nhưng mà anh không thể nào mà anh dựa trên cái tôn giáo đó đó. Ban đầu thì anh nói anh chuyện giáo, phải không? Ban đầu anh nói anh chuyện đạo, rồi cuối cùng anh gom được một số người dân nhất định, rồi cuối cùng anh đòi nhân quyền, phải không? Anh xăm qua tới cái chuyện chính trị là không được. Còn ở đây anh muốn nói chính trị thì anh không được là tôn giáo thì anh mới nói chính trị. Còn anh nếu mà hoặc là tôn giáo hoặc là chính trị, chứ không có gặp chung. Ở đây chúng tôi riêng cái chuyện đó, phải không? Chứ nó không có chung. Chứ bên tôi là nó không có chung, giống như bên thế giới tư bản, giống như đảng Cơ đốc giáo của mẹ nuôi Merkel đó, là bên đây là không có chung, phải không? Nhiều khi cái đạo giáo này mình cho đạo giáo này vô chính trị, rồi đạo giáo kia người ta không vô được, người ta cự mình, vì nhiều quá, có nhiều đạo lắm chứ đâu phải một đạo đâu, phải không? Mà nếu nhiều như vậy là mình không nên cho đạo nào vô hết trơn. Tức là anh tôn giáo anh chỉ nói chuyện tôn giáo thôi, còn cái chuyện mà chính trị là khi nào anh không là tôn giáo mà anh muốn đặt chân vô chính trị thì lúc đó tôi mới cho anh vô chính trị. Tức là anh đứng ở ngoài những cái tôn giáo, anh không có bị ảnh hưởng bởi một cái tôn giáo nào hết, thì tôi mới cho anh vô chính trị. Thì giống như tôi bây giờ thôi, tôi đâu có tôn giáo nào đâu. Nhìn nó thì nó cũng nôm na như đạo Phật, phải không? Nhìn nó thì cũng nôm na như là đạo Thiên Chúa hoặc đạo Tin Lành, thì nó cũng nôm na thôi. Nói chung ở cái nguồn gốc mấy mối đạo là nó giống nhau, là đi cứu nhân độ thế thôi. Thì tôi cũng làm cái chuyện mà của mấy ông đó làm đó, mấy ông làm khúc tôi làm khúc đó. Nhưng mà ở đây là mình không cho tôn giáo nhúng tay vô chính trị, tại vì như thế là sẽ rất là lộn xộn. Họ chỉ nói theo cái quan điểm tôn giáo của họ thôi, chứ họ không có mang cái quan điểm của một chính trị gia ra mà nói chuyện. Như bây giờ đi, ở Việt Nam đi, tôi mà mở cửa mại dâm thôi là thiên hạ người ta chửi tôi, mấy tôn giáo người ta chửi tôi đó. Nhưng mà vốn dĩ không cấm được, không có cấm được, vẫn tồn tại thôi, vẫn tồn tại bao nhiêu năm qua thôi. Mà bây giờ chúng tôi chỉ đưa nó vào một cái tổ chức để chúng tôi kiềm chế, chúng tôi giám sát,
chúng tôi ngăn chặn những căn bệnh xã hội lây lan. Mà nếu mà chúng tôi không đưa vào một tổ chức á, nó cứ trôi nổi ở ngoài kia đó thì ai biết cái chuyện gì xảy ra. Không, những căn bệnh xã hội các anh chị chưa biết đâu. Có nhiều cái trường hợp ở trong Việt Nam nè, có nhiều trường hợp những người đi mại dâm đó, rồi họ mắc bệnh sida đó, rồi họ về họ trả thù đời đó, là một khi mà họ chết là họ rủ theo ít nhất cũng phải 10 mấy 20 người. Đó. Cái chuyện không quản lý, không giám sát là nó chết ở ngay trong cái chỗ đó. Họ mà ngã xuống thôi, họ mà chết đi. Một người phụ nữ mà làm nghề mại dâm rồi mắc bệnh sida mà qua đời đi, là kéo theo ít nhất cũng phải 20 người đàn ông. Ở Việt Nam nha các anh chị, cái chuyện đó có nha, chứ không phải không có đâu. Bởi vì bây giờ tôi đưa vô tổ chức để mà tôi quản lý cái chuyện sức khỏe. Ai mà bị bệnh rồi đó thì loại ra, không có cho cái chuyện anh trả thù đời ở đây, rồi anh chết rồi anh lôi kéo theo một đống. Rồi cũng chưa kể đến 20-30 người đàn ông đó chết theo các chị đó. Thì được cái đó tôi cũng không quan tâm nữa, người ta chơi bời người ta chết kệ người ta. Nhưng mà cái hệ lụy là gia đình ta sao, rồi con cái ta sao? Không, cái hệ lụy xã hội dữ lắm nghe các anh chị. Mà bên thế giới tư bản họ lại bứt dây thả tuốt cái chuyện đó luôn, là họ còn dữ tợn hơn bên Việt Nam nữa. Thấy vậy đó chứ dữ tợn lắm đó chứ phải chơi đâu. Còn bên đây là tôi kiềm chế như vậy đó mà còn xảy ra những cái tình huống đó. Còn bên thế giới tư bản thì sao? Chắc tôi nghĩ là qua năm luôn, năm nào cũng có vụ đó. Ở đây là mình kiềm chế một chút chứ không phải là mình cấm. Mình cấm thì không phải, tại vì cái đó là cái hiển nhiên rồi. Đời nào cũng có, xã hội nào cũng có, từ hồi ngày xa xưa, từ hồi thời phong kiến rồi. Cách đây mấy ngàn năm là nó đã có những cái tủ lầu rồi, những cái khách điếm rồi, toàn là gái làng chơi đầy. Cách đây là mấy ngàn năm rồi nó đã có cái chuyện đó rồi, mình làm sao mà cấm được. Bởi vì buộc lòng mình phải đưa vô một nề nếp để mà mình quản lý, chứ ở đây cấm là mình không cấm. Thấy không? Mình văn minh đó là mình chấp nhận tất cả. Và lại cuộc đời này nó làm sao thì mình chịu vậy, chứ không thể nào mà mình nói tròn mà mình bóp cho nó méo là không được. Tại vì là con người, chứ không phải là cái đỉnh núi, đâu phải muốn sang bằng chị nào là sang bằng. Phải không? Đó. Còn cái chuyện mà tự do báo chí thì hồi trước tới bây giờ bên đây người ta không có cho tự do báo chí, tại vì người ta tránh cái tình trạng xuyên tạc. Mà ngày hôm nay là người ta đã mở cửa rồi. Người ta cho phép Quốc hội, cho phép chính phủ, cho phép ban chấp hành trung ương đảng. Người ta cho phép là một. Thứ hai đó là người ta quy định luôn, là chính phủ đã quy định rồi, ban chấp hành trung ương đảng đã quy định rồi, là bắt buộc phải tổ chức cuộc họp báo sau những cái đợt mà hội nghị đó. Tức là anh nói cái gì, cái mục đích đó là cái gì, anh phải thông báo với báo chí cho người ta biết. Đó. Và những cái tờ báo nước ngoài vẫn có thể tới đó để mà tham gia cuộc họp báo đó, là chúng tôi đã mở báo chí. Nhưng mà các anh chị nói phải đúng chứ các anh chị không xuyên tạc được Các anh chị bị xuyên tạc vô căn cứ phải không? Là tôi thi thưa các anh chị đó là cái tội phỉ báng nè, chứ phải chơi đâu. Ở đây tôi dùng lực thôi, tức là tôi mở cửa cho các anh chị làm ăn. Ở chứ mà sắp tới tôi sẽ mở cửa đó, Đài Văn 24 đó là đã đăng ký kinh doanh ở Việt Nam rồi. Chúng tôi sẽ mở cửa cho các anh chị vô. Nhưng mà cái đặc biệt là các anh chị không được xuyên tạc, chứ là mình cứ nói đúng là tôi ok. Tức là ban chấp hành trung ương đảng họp cái gì nói cái gì thì các anh chị cứ đăng cái đó, chứ các anh chị không được xuyên tạc bóp méo cái chuyện chính trị của người ta. Thì thậm chí như tôi đưa Đài VTV qua Việt Nam đi, của Việt Nam đi qua bên Mỹ đi, thì tôi vẫn kinh doanh như vậy. Tức là anh chị nói làm sao tôi ghi lại vậy, tức là tôi chỉ đạo cho Đài VTV sẽ ghi lại như vậy, chứ tôi không có cho họ xuyên tạc. Thì các anh chị cũng vậy thôi. Và tôi sẽ đưa qua bên đó, chứ không phải không đưa đâu. Bên tôi có rất là nhiều đài truyền hình, có trên dưới hàng trăm đài, thì tôi sẽ đưa qua bên đó để mà kinh doanh ở bên đó. Tại vì người Việt người Việt là người Việt kiều đó, là những cái người mà đã đi vượt biên, mà một số là tàn dư của chế độ Cộng hòa đó, mà ngày hôm nay đã thống nhất dân tộc rồi, là nên tôi sẽ đưa đài truyền hình của chính phủ qua bên đó để mà quan tâm săn sóc với cuộc sống của người dân ở đó. Đó. Mà ở đây chúng tôi làm là không xuyên tạc, tức là các anh chị, cái thông cáo báo chí của các anh chị ra làm sao thì chúng tôi chấp nhận vậy. Chứ ở đây mình là chung sống mà gọi là hòa bình đó, là không xuyên tạc nhau. Tức là anh muốn cái gì thì anh nói, thì tôi cũng vậy, tôi muốn cái gì tôi nói với anh, chứ tôi không xuyên tạc anh cũng không xuyên tạc tôi. Nhưng mà nói thiệt mà nói cho tới cái thời điểm này luôn là tôi đã sợ những cuộc chiến xảy ra. Tôi đã gài nó vô một cái thế, tôi đã gài thế giới này vô một cái thế gọi là không ai có thể nhúc nhích được.
Nếu mà nghĩ tới chiến tranh đó là tôi đã dàn dựng một thế cờ là không thể nào nhúng nhích được đâu. Đó, mà muốn xuyên tạc cũng không được luôn, tại vì tôi đã mở cửa rồi, anh không có thể nào mà xuyên tạc tôi được đâu. Tôi đâu phải như ngày xưa đâu mà ngồi bó lại đó để mà chờ anh xuyên tạc, đâu có, tôi mở cửa. Đó, cái phần đó rất là quan trọng nha. Thấy vậy đó, mình nói ở đây thì nó đơn giản lắm chứ không phải chơi đâu, nhưng mà hồi trước người ta làm không có được đâu. Đó, nhưng mà bây giờ tôi sẽ làm. Dạ tôi đã mở cửa trong vòng 1 năm mấy qua rồi đó, các anh chị cũng thấy rồi đó. Đó. Thì chính vì cái chỗ mình mở cửa, mình làm ăn, mình thân thương với nhau, rồi lúc đó đâu còn xuyên tạc nhau để làm cái gì. Không, đâu còn lạc đổ nhau để làm cái gì. Tại vì anh lạc đổ tôi thì anh tốn tiền, tôi cũng tốn tiền, anh cũng tốn tiền. Như vậy cái chuyện làm mà tổn hại quá, đâu ai làm gì. Đó là cái cách tôi muốn hướng thế giới về hòa bình, là cái chỗ đó. Rồi, vậy để video clip kế tiếp đi, tôi sẽ giới thiệu cái áo của Nhật Bản, với lại tôi sẽ nói tiếp về cái vấn đề nhân quyền. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.